Change is needed. Hi, how are you? I am so glad to see you. How's all going? Said Swati to Shalini, to whom she met surprisingly in market. Actually, it's been 2 years now, Swati, that you sold your flat in Bajaj Tower and shifted to Paradise Society. Since then, we both didn't get the chance to meet each other. I am also happy to see you here, said Shalini. So are you still living there with your in-laws in Bajaj Tower, and what about the change of coffee? But before Swati could complete her sentence, Shalini said, how long are we going to stand here and talk? It would get cold and darker too. After all, it's a autumn season, so how about going to my place and having some drinks? Swati said, surely, why not? But just a moment, Shalini, I need to inform my husband that I will get late because now it's 6 p.m. and by the time I reach my home would probably get 8 p.m. After she finished calling her husband, Ketan, she asked, by the way, how will we go? Because today I came by cab, and what about you? Shalini said, no worries. I have bought my scooter. We too can go by that. Then within 10 minutes they reached the Shalini's Bajaj Tower where her flat was, and when she went to park her scooter, Swati started looking around and suddenly her eye was caught by a name, old, yet new, which was written in bold, with glittering all over the words. So she inquired to Shalini that what does that mean and what's it's all about. Shalini said, Swati, you yourself see what it is. So as the door was pushed by Swati, she said, wow. It's a coffee shop. It's a cafe. Great. We were going to have drinks at your place. No matter, we shall have it here. I will just get back from restroom. Could you please book a table for us? Asked Swati to Shalini. Shalini said yes by nodding her head. As she returned from restroom, went to the table where Shalini was sitting. While wiping her hand with tissue paper, Swati asked to Shalini that have you placed the order? Do you know what's best here to be ordered? Before Shalini could reply, the person said, here is the menu card, ma'am. What would you love to have? Listening to his voice she felt familiar, and as she lifted her head to see, she saw Mr. Sunil, Shalini's husband, and she shouted, oh my god. What am I seeing, Sunil? You are looking wonderful with this chef's white hat and formal suit. What am I supposed to think of this combination attire? Oh god. Now I understood why did Shalini cut my sentence in market, and when I asked you about what's old, yet new, she didn't tell me anything. So Sunil, this is your own coffee shop. What a pleasant surprise. Everything is perfect here. I could not believe that it's the same coffee shop which Ratan uncle, Shalini's father-in-law, had once established. Just look at the color of the walls, lovely combination of red, orange and brown. Candles and star-shaped lights all over, wonderfully designed. But, one thing, how did your father allow you to do so, Sunil? Because I remember you always used to argue, quarrel with your father, and he would always disagree with any kind of changes in the coffee shop. Isn't it? Shalini said. Swati, please sit. I know that you are curious to know, but firstly, let me tell you that the coffee shop justly have introduced a new line of autumnal drinks. On hearing this sentence, Swati would have probably gone into coma for 5 minutes. She was shocked because Shalini's father-in-law was too much reluctant to any kind of transition in the coffee shop, be it changing of colors over walls or be the changes in menu card. So now this introduction of autumnal drinks was really astonishing to Swati. So she insisted Shalini and Sunil to tell how this miracle happened. Sunil told that Shalini will tell everything to you, but firstly, order some drinks, Swati. Then she read the list of newly presented autumnal drinks in menu card and ordered hot nuts coffee. After placing the order, she said name itself is so fabulous, how the taste will be. As the drink was served, it really looked superb. Taking a sip of hot nuts coffee, Swati said, this coffee took away all my tiredness of the day. It's just awesome. Now I have ordered, tasted, and have appreciated this autumnal drink. Now tell, what's the story of this? Now Shalini started narrating that a month back, my mother-in-law got sick, and so our family doctor, Dinkar uncle, who is also good friend of my father-in-law, knows everything about our family. After doing checkup of mother-in-law, doctor also checked my father-in-law's blood pressure, and scolded him saying that why do you take so much of stress, even after knowing that your blood pressure is always on higher side. Do take care of yourself, my friend. This can be risky too. I was listening while preparing tea and snacks for Dr. Dinkar uncle in the kitchen.
Sunil was not there in house at that time. Dingkar uncle didn't finish on that. He continued saying that IK. Thay đổi là cần thiết chào. Bạn khỏe không? Tôi rất vui khi gặp bạn. Mọi chuyện thế nào rồi? Swati nói với Shalini, người mà cô ấy đã gặp bất ngờ khi đi chợ. Thực ra đã 2 năm rồi Swati, bạn đã bán căn hộ của mình ở tháp 32 và chuyển sang Paradise Society. Kể từ đó, cả hai chúng tôi không có cơ hội gặp nhau. Tôi cũng rất vui khi thấy bạn ở đây, Shalini nói. Vì vậy, bạn vẫn sống ở đó với em rể ở tháp 32 và chuyện thay cà phê, nhưng trước khi Swati kịp hoàn thành câu nói của mình, Shalini đã nói chúng ta sẽ đứng đây và nói chuyện bao lâu. Nó sẽ trở nên lạnh và tối hơn. Sau đó là mùa autumn. Vì vậy, làm thế nào về việc đi đến chỗ của tôi và uống một ít? Swati nói, chắc chắn, tại sao không? Nhưng chờ một chút Shalini, tôi cần thông báo với chồng rằng tôi sẽ đến muộn vì bây giờ là 6 giờ chiều và khi tôi về đến nhà có lẽ đã 8 giờ tối. Sau khi cô ấy gọi xong cho chồng mình, Ketan, cô hỏi, nhân tiện chúng ta sẽ đi như thế nào? Vì hôm nay tôi đến bằng taxi, còn bạn thì sao? Shalini nói đừng lo lắng, tôi đã mua chiếc xe tay ga của mình. Hai chúng tôi có thể đi bằng cách đó. Sau đó, trong vòng 10 phút, họ đến tháp 32 của Shalini, nơi cô ở, và khi cô ấy đi xe tay ga của mình, Swati bắt đầu nhìn xung quanh và đột nhiên mắt cô bị bắt gặp bởi một cái tên cũ nhưng mới, được viết đậm với những dòng chữ lấp lánh. Vì vậy, cô ấy hỏi Shalini rằng điều đó có nghĩa là gì và tất cả là gì. Shalini nói, Swati bạn tự thấy nó là gì? Vì vậy, khi cánh cửa được đẩy bởi Swati, cô ấy nói, chà, nó là một quán cà phê, nó là một quán cà phê. Tuyệt vời, chúng tôi sẽ có đồ uống tại chỗ của bạn. Không có vấn đề gì, chúng tôi sẽ có nó ở đây. Tôi sẽ trở về từ phòng vệ sinh, bạn có thể vui lòng đặt bàn cho chúng tôi không? Swati hỏi Shalini. Shalini gật đầu đồng ý, khi cô ấy trở về từ phòng vệ sinh, đi đến bàn nơi Shalini đang ngồi. Trong khi lau tay bằng khăn giấy, Swati hỏi Shalini rằng bạn đã đặt hàng chưa, bạn có biết điều gì tốt nhất ở đây để được đặt hàng không? Trước khi Shalini có thể trả lời, người đó nói, đây là thẻ thực đơn, thưa bà. Bạn muốn có gì? Nghe giọng nói của anh, cô cảm thấy quen thuộc và khi cô ngẩng đầu lên để xem, cô đã thấy anh Sanin, chồng của Shalini, và cô ấy hét lên, trời ơi! Tôi đang thấy gì vậy Sanin, trông bạn thật tuyệt với chiếc mũ trắng xếp và bộ vest lịch sự. Tôi phải nghĩ gì về trang phục kết hợp này? Ôi Chúa ơi, bây giờ tôi đã hiểu tại sao Shalini lại cắt giảm câu nói của tôi trên thị trường và khi tôi hỏi bạn về điều gì cũ nhưng mới. Cô ấy không nói với tôi bất cứ điều gì. Vậy Sanin, đây là quán cà phê của riêng bạn. Thật là một sự bất ngờ thú vị. Mọi thứ đều hoàn hảo ở đây, tôi không thể tin rằng đó là cùng một quán cà phê mà chú Ratan, cha của Shalini trong vòng pháp luật đã từng thành lập. Chỉ cần nhìn vào màu sắc của các bức tường, sự kết hợp đáng yêu của màu đỏ, cam và nâu. Đèn cầy và đèn hình ngôi sao khắp nơi. Được thiết kế tuyệt vời. Nhưng, có một điều là làm thế nào mà cha của bạn cho phép bạn làm như vậy, Sanin? Bởi vì tôi nhớ bạn luôn tranh cãi vã với bố bạn và ông ấy luôn không đồng ý với bất kỳ hình thức thay đổi nào trong quán cà phê. Phải không? Shalini nói, Swati làm ơn ngồi đi. Tôi biết rằng bạn đang tò mò muốn biết, nhưng trước hết, hãy để tôi nói với bạn rằng quán cà phê vừa mới giới thiệu một dòng đồ uống mùa thu mới. Khi nghe câu này, Swati có lẽ đã hôn mê trong 5 phút. Cô ấy đã bị sốc vì Shalini bố chồng đã quá miễn cưỡng với bất kỳ hình thức chuyển đổi nào trong quán cà phê. Có thể là thay đổi màu sắc trên tường hoặc thay đổi trong thẻ menu. Vì vậy, giờ đây việc giới thiệu đồ uống mùa thu này thực sự gây ngạc nhiên cho Swati. Vì vậy, cô ấy đã nài nỉ Shalini và Sanin cho biết điều kỳ diệu này đã xảy ra như thế nào. Sanin nói, Shalini sẽ kể mọi thứ cho bạn nhưng trước hết, hãy gọi một ít đồ uống Swati. Sau đó, cô đọc danh sách đồ uống mùa thu mới được trình bày trong thẻ menu và gọi Hot Nut Coffee. Sau khi đặt hàng, cô ấy nói tên của nó là tuyệt vời, hương vị sẽ như thế nào? Khi đồ uống được phục vụ, nó thực sự tuyệt vời. Nhấp một ngụm cà phê Hot Nut Coffee, Swati nói, loại cà phê này đã lấy đi tất cả những mệt mỏi trong ngày của tôi. Nó chỉ là tuyệt vời. Bây giờ tôi đã đặt hàng, nếm thử và đánh giá cao thức uống mùa thu này. Bây giờ hãy kể đi, câu chuyện của điều này là gì? Bây giờ Shalini bắt đầu thuật lại. 1 tháng trước đó, mẹ chồng tôi bị ốm và vì vậy bác sĩ gia đình của chúng tôi. Chú Dinka, người cũng là bạn tốt của tôi bố chồng biết mọi chuyện về gia đình chúng tôi. Sau khi khám cho mẹ chồng, bác sĩ còn kiểm tra huyết áp cho bố chồng tôi, và mắng rằng, sao mẹ cứ căng thẳng quá, dù biết huyết áp của con luôn cao hơn bên kia làm gì. Hãy chăm sóc bản thân bạn của tôi.
Điều này cũng có thể rủi ro. Tôi vừa nghe vừa chuẩn bị trà và đồ ăn nhẹ cho bác sĩ Dinka. Trong bếp, Sanin không có ở nhà vào thời điểm đó. Chú Dinka chưa kết thúc điều đó, ông tiếp tục nói rằng tôi